Alo, 1, 2, 3, 4. Chào các bạn. Chúng ta nay qua vòng lặp thứ hai để khảo sát để tính tổng các số trong vòng lặp. Muốn tính tổng trong vòng lặp. Rồi, bây giờ bạn sẽ thấy đây. Trở lại. Ta viết y bằng 1. Giờ xuất các số là 4. Cái này thì quen rồi. Đây nó sẽ xuất các số từ 1 đến 4 nha bạn. Bây giờ ta muốn tính tổng các số từ 1 đến 4 này. Đây thì ta bằng khai đây. Ví dụ lon tổng bằng 0, khởi gán cái tổng bằng 0. Mỗi lần trong này ta lấy cái tổng bằng tổng cộng y. Ta khảo sát nó như xem sao. Tổng bằng tổng. Đây. Rồi, đó, mình thấy tổng bằng 10 nè. Tổng 10 nè. Nếu mà ta cho bằng 3, nó tính tổng các số từ 3. 1, 2, 3 tổng là 6. Hoặc ta linh động hơn, ta có cái này, khai cái biến n. C inverse n. Như vậy thì ta tính tổng các số từ 1 đến n. Ví dụ 3 tính tổng không? Rồi, ví dụ bạn chạy nè, 4 tính tổng số 1 số 10. Bây giờ bạn khảo sát nha. Đây ta khảo sát xem sao. Thế thì khảo sát nè. Khi y nè. Rồi, cái tổng bằng tổng cộng y thì bạn thấy khi y bằng 1, tổng nó ban đầu bằng 0. Đúng không? Tổng nó ban đầu bằng 0. 0 cộng 1 nó gán cho 1. 0 cộng 1 nè. Đó, thì nó gán cho t. Như vậy t sẽ bằng đó. Cái chỗ này tổng cộng y thì nó bằng 1. Là do cái này 0 nè, t bằng 0 nè, cộng với 1. Đó, nó gán lại cho t là 1. Và y bằng 2. Đúng không? Thì lúc này cái tổng nó bằng 1 nè, nó lấy 1 cộng với 2 là bằng 3, nó gán lại cho này. Như t chỗ này là bằng 3. Và tương tự khi y bằng 3 thì nó sẽ cái tổng của ta bằng 3, nó cộng dồn vô. Đó, nó lấy vào 3. 3 cộng với y nữa, y bằng 3 đi vô đây bằng 3. Đó, nó gán lại. Như vậy nó gán lại thì lúc này tổng bằng 6. Tổng bằng 6. Tương tự nếu mà thêm cái nữa y bằng 4, đúng không? Đó thì nó sẽ bằng 10, là nó do là gì? 6 cộng với 4 bằng 10. Được chưa? Đó. Tổng, muốn tính tổng các số trong vòng lặp ta nhớ bạn cần nhớ tính tổng trong vòng lặp nè. Đó. Muốn tính tổng ta cần nhớ nè. Đó. Muốn tính tổng các số trong vòng lặp ta cần nhớ là gì? Tổng bằng tổng cộng. Bạn cộng cái gì đó, đúng không? Xuất được cái gì thì ta tính tổng cái đó. Tổng cái đó. Một nào. Muốn tính được tổng cái nào ta xuất cái đó. Ví dụ ở đây là mỗi lần nó nhảy là 1 và mỗi lần ta cho là 2. Có nghĩa rằng giả sử như bây giờ ta nhập vào, nếu n bằng, giả sử ta nhập là bằng 10 đi, hiểu nè. Đó, như vậy thì y đi từ 1 đến 10. Nhưng mỗi lần nó tăng 2, như vậy là 1 tăng 2 là 3, 5, 7, 9. Đó, nó sẽ ra 1, 3, 5, 7, 9 cộng các số đó. Đó, 1, 3, 5, 7, 9. Thì tổng nó bằng 25. Được chưa hả? Đó.
13579 nó tổng 35. Rồi bây giờ còn thêm một cái nữa để lập vô tận. Ta muốn lập vô tận thì sao? Đó, cái thứ hai lập vô tận. Ta chỉ cần cái này for ha, có nhiều cách để lập vô tận. Bạn để trống này sao lập vô tận. Tới khi bạn chạy ha, nó có lập miết rồi. Đây, nó chạy miết rồi. Và mỗi lần nó cứ xuất ra, đó lập vô tận, lập miết, không thể dừng được. Đúng không? Đó, tại vì muốn dừng nó thì ta phải có cú pháp ha. Đây là cái biên của nó dừng. Hoặc là bạn có thể dùng một cái lệnh là break ha. Rồi hẹn các bạn vào buổi hôm sau để biết được cái vòng lặp nó thoát vòng lặp đến như thế nào. Cảm ơn. Xin chào.